Anh á, lâu rồi. Đây cái bài 2211122 gì nè. Tôi thấy nó đen đen, tôi sợ quá. Thay đồ. Ủa ai để avatar tôi đây? À Ryan. Một ngày vẫn thế. Vẫn là thế ngày sau. Tại vì tình hình thường nó đen đen là nó hay có ma đó nên sợ. Ừ thời tiểu học á. Nghe đời ta như không sợ con ma nó nhìn thấy em cái nó chết nó xỉu. Dù ngày mai sóng gió bao to nếu đôi chân của anh trên đường đời em sẽ yêu anh đang dần cùng thời gian. Chào Tuấn Linh. Cùng anh từ khi bình minh vừa lên đã ta dịu nhau về những đêm buông mệt nhoài. Anh chẳng mong gì hơn để cho bình yên mà quên mỗi sớm bên em. Một kia chẳng như là mơ để anh nhiều khi chợt như trẻ thơ sợ hãi chỉ mong về nhà. Mình em anh trông chờ để mơ vơi đi bao nhung nhớ. Từ ngày em đến anh nắng ấy đã xua tan màn đêm ở chân trời. Đúng rồi, hèn chi em thấy chữ bum nè. Bum thật là ranh ma thiệt. Bum đâu? Hình như ổng qua đây, ổng chưa được tem chát. Ổng chưa tem chát được. Tại sao bum lại ranh ma vậy hả bum? Không, vẫn còn dạ kìa. Tại sao để tôi cày view vậy hả bum? Mỗi bài hát gắn liền với một khoảng thời gian này tôi rất nhớ người đó. Không, nhiều khi người ta nghe một mình người ta sẽ khóc á, cho nên là người ta muốn nghe với mình để người ta không có khóc á. Mọi người hãy lắng nghe thêm một lần nữa nha. Dành sao một ngày vẫn thế vẫn vẫn để tên ngày sau em vẫn chưa qua được 24 giờ. Chẳng có người hát giùm tôi rồi cho nên tôi chỉ kiếm việc ngồi thẫn thơ vậy thôi. Có nên hủy đi công tác theo ti theo em bảo vệ hả? Không sao đâu, không ai ăn hiếp được em hết trơn á. Tin em đi, không là ăn hiếp được em hết á. Ăn hiếp thì khóc thôi, khóc xong đính thôi. Có chồng
và từ nay cái sai cứ giữ cho trái tim không rời. Đứa nào ăn lại bằng tiên. Bây giờ mày đánh tao đúng không? Bây giờ mày thi ăn với tao đi. Nếu như mà tao thắng thì tao được cốc đầu mày một cái. Vậy đó. Em cốc nó 10 cái nó còn được nữa. Tất cả sẽ gục. Bum. Đỏ lộ lúm, đỏ độ lún khi nhún hả? Móc méo gì khổ ghê, móc méo hoài. Ok, kiếm trên mạng không biết. Ok, kiếm trên mạng không biết. Mặt trời kia dù ở đâu, vô tông kỳ vậy. Vậy mà sau khi không có anh, đợi đường nào em đi cũng vắng tay. Thời gian ơi xin hãy trôi nhanh để em được lại ở bên anh. Đôi mình yêu nhau từ khi anh nói với em rằng mỗi chiều khi trời nhá đêm, anh lặng thầm và đi theo em cùng em qua con đường tối đen. Đèn đường khuya dù không sáng lên, đừng lo nhé có anh như mặt trời dịu êm. Giờ thì cứ thế, giờ thì cứ thế cuốn lấy nhau. Em đâu hay nước mai nơi mây trời, giang tay che mắt anh nhìn xa hơi. Điều gì muốn đến, giờ thì sẽ đến thôi. Em luôn tin phía sau cơn ngủ mê, anh sẽ về. Mặt trời kia dù ở đâu, dù ngày trôi nhanh hay rất lâu, dù là mình xa cách nhau, anh sang ấy vẫn là như thế. Vậy mà sau khi không có anh, đợi đường nào em đi cũng vắng tênh. Thời gian ơi xin hãy trôi nhanh để em được lại ở bên anh. I just wanna be with you, I just wanna be with you, I just wanna be, wanna be with you. I just wanna be with you, I just wanna be with you, I just wanna be, wanna be with you. Đổi, đổi như thế nào cũng được, nhưng mà đừng đổi thành Tiki là được. Công em công người, mây và gió đang thay. Đoạn đường nào Tiki cũng vắng. Đúng rồi, nếu mà đoạn đường có em và anh thì mệt á. Mày không có số tin này dài lê thê hả? Xạo. Giờ thì cứ thế, giờ thì cứ thế cuốn lấy nhau. Em đâu hay nước mai nơi mây trời, giang tay che mắt anh nhìn xa vời. Điều gì muốn đến, rồi thì sẽ đến thôi. Em luôn tin phía sau cơn ngủ mê, anh sẽ về. Mặt trời kia dù ở đâu, dù ngày trôi nhanh hay rất lâu, dù là mình xa cách nhau, anh dường ấy vẫn làm như thế. Cả đời này tôi sẽ có để được gì? Có bé anh để được gì? Để được suốt ngày bắt nàng hả? Hay anh muốn cả thế giới này lục yên miên hả? Dù ngày trôi nhanh hay rất lâu, tôi không biết bơi. Anh sang ấy vẫn là như thế. Vậy mà sau khi không có anh, đoạn đường nào em đi cũng vắng tênh. Thời gian ơi xin hãy trôi nhanh để em được lại ở bên anh. I just wanna be, wanna be, wanna be, wanna be with you.
lũ vui Sài Gòn mà lũ nhiều đất Đà Nẵng. Em thích ở Đà Nẵng lắm á, thề luôn. Ti xạo ti không biết bơi sao ti chưa chìm trong biển tình của trước. Mọi người em thí dụ em hỏi nha, nếu mà người ta thả thính mình kiểu này thì mình trả lời sao giờ? Em thích bài này nè. Bơ hả? Bơ đó mình chảnh rồi sao? Khi mà anh rời xa vòng tay của riêng em, chạy theo cơn mơ, chạy theo hạnh phúc ở nơi nào, chỉ môi em nơi này nâng niu những tháng ngày. Và khi em lặng lẽ chôn giấu bao buồn vui gói trong ngăn đựng những niềm đau, tháng tháng ngày trăng màng em lạc lối giữa bao làn gió đang hát vu vơ rằng tự nắm đôi tay em mơ màng hình dung anh đang trốn đây. Tự hé đôi môi em mỉm cười hình dung anh đang ôm em lúc này. Mình em bên những tháng năm âm thầm đổi thay, mình em bên những chất chứa chưa một lần nói, mình em với trang vương bên thềm gọi nhớ ai hương tóc mềm để thấy không gian dài rộng thế. Mình em mỗi đêm dù anh vào một giấc mơ có anh về, dù mãi đây anh thấy anh yêu em. Mình em với riêng em trong đời Việt nắng trên cao, thời gian nhẹ khó vết thương ai thành. Hay ghê quá đất ơi. Tội nghiệp các bạn đang ăn bánh canh quá. Hên quá em ăn rồi. Có lúc chỉ muốn nói anh nghe những điều cất sâu cứ xoay trái tim em, những điều quên lấy những nhớ trái tim em đánh mất chính bản thân em. Có lúc đã mất hết vô tư quanh mình dĩ sóng gió như ngược từ, em lại nhớ đến những lúc ta an nhiên nói những câu chuyện thâu đêm. Mình em bên những tháng năm âm thầm đổi thay, mình em bên những chất chứa chưa một lần nói, mình em với trong vương bên thềm gọi nhớ ai hương tóc đêm để thấy không gian dài rộng thế. Mình em mỗi đêm dù em vào một giấc mơ có anh về, dù mãi đây anh thấy anh yêu em. Mình em với riêng em trong đời Việt Nam trên yên là nước gì? Nước miếng á hả? À nước yến hả? Tại sao? Tại sao sặc sặc nước yến mới đáng sợ là sao? Cái hình này em lâu rồi mà. Hình này à, lúc mới vô làm thóc. Hình như là còn tóc đỏ đúng không? À tóc đen. Sặc nước mắm xỉu luôn. Thôi, người ta đang ăn mà mấy ông kỳ ghê.
người ta đang ăn mà mấy ông kỳ thiệt. Cảm ơn Sai. Trời ơi, Cao Đức nói chuyện kìa, trời ơi. Kinh dị quá, tôi không muốn tưởng tượng đâu. Cảm ơn. Ý trà sữa kìa. Ước gì có ly, ví dụ mà tặng quà xong rồi có ly trà sữa đó bay thẳng vô mặt luôn. Nhưng mà khi mà tặng suốt rồi thì đừng có nguyên trái bóng vô mặt là được. Xem ti live bên tim sao giọng. Ừ, hình như giọng em lúc đó nó kiểu nó non non hơn á anh, nó kiểu lưỡi ngắn hơn. Như nào ấy. Ngày mà anh tìm đến em tin anh thật lòng và yêu em bằng những cảm xúc tự nguyện. Làm em quá yêu nên mù quáng đêm yêu lòng. Là ngày chúng ta bắt đầu những sai lầm. Tặng bikini là mấy ông trong này ói hết đó nha. Yêu em rất nhiều nhưng sau này sẽ ra sao em không thể cố tiếp tục nữa. Hồi đó thì còn ngây thơ, giờ ý anh nói là hồi đó em còn ngây thơ, còn bây giờ thì lưỡi dài rồi hả? Ngày xưa lưỡi ngắn giờ lưỡi dài hả? Khóc trong lòng không nói ra mới xót xa. Mười cái gạch này hết hồn nè. Mười cái gạch này bữa ai tặng á, giật mình trên xô luôn. Lưỡi dài theo năm tháng. Cuộc đời đẩy đưa quá khiến phải lưỡi phải dài. Sáng nay mình em chưa cương, lại nhớ một người em rất thương. Một người đã làm cuộc sống em khác đi rất nhiều. Nếu sau này anh vẫn thế hãy trân trọng người ở bên cạnh và biết má đáng vừa mới nhìn luôn á, vừa mới nhìn cái mười gạch á chưa kịp đọc hết câu nữa, vừa mới nhìn cái mười gạch á ai lên quà mất lịch sự vậy, đùng một cái hết hồn. Giật bán người đó luôn. Ủa sao biết tôi không có tiền sửa bệnh tim? Tim của tôi lâu lâu nó vẫn đập nhanh đó nha. Có khi nó không đập luôn á. Đó, nãy á, đùng một cái là nó không đập một giây á mấy ông. Con tim nó lạnh ngắt. Con tim nó lạnh ngắt luôn. Không có lỡ tay gì hết đó. Quá đáng. Tôi ném tôi cũng giật mình. Ông cũng khùng lắm á. Nhưng mà ông cố tình đúng không? Chứ không phải ông cố tình đúng không? Chứ không phải là ông lỡ tay. Nhìn cái kiểu là tôi biết rồi. Ngày mà anh tìm đến em tin anh thật lòng và yêu em bằng những cảm xúc tự nguyện. Làm em có chúng ta bắt đầu những sai lầm. Dù cho bây giờ trái tim anh dành hết cho em và yêu em rất nhiều, nhưng sau này sẽ ra sao em không thể cố tiếp tục nữa. Dạng như kiểu mà ví dụ mà idol khác á thì người ta sẽ chết rồi em có sao không, em có giật mình không? Mất nó, riêng tôi thì no. Tuy thích ăn năm rồi thì mình không có, mình không có thì mình phải ăn cho có chứ. Phải ăn, còn nó có hay không thì kệ nó đi. Game 1 là Ryan nha Z.
bà nội. Mấy bà điếp điếp này đừng làm hết hồn nha. Nhìn vào hư không, ngước vô định vào xa xăm, thở dài tiếng nuối, biết bao ân hận với một người. Nặng lời nhau đau vỡ trái tim, người tổn thương đi rồi, nhận ra phải sống xa anh chẳng dễ. Chẳng dễ dàng. Ông đã biết cơn hoa lấy mật, biết đợi nắng rơi ấm mỗi ngày. Em giờ không trẻ con như trước, sẽ không để lạc nhau dù một bước. Nếu quá khứ có trở lại, hứa với anh sẽ chẳng còn sự khờ dại và sẽ yêu anh em đều. Sống trở lại mặt hồ yên lặng, có những nỗi nhớ lần nào chẳng biết vui bao giờ để nở nụ cười buồn. Trái tim em bây giờ chẳng khác, có cả thế giới bên trong lòng lại chơi vơi, vì anh chính là cả cuộc đời. Từ lâu tôi nghĩ rằng bao mong ước chịu đựng vì tự nhiên mình cười cái xong rồi. Cái xong mà ổng tự biên tự diễn luôn, hỏi cười gì thằng kia luôn. Chẳng hay sao hai đứa cứ xa dần, thương nhưng vẫn không sao lại gần nữa. Ừ, nó nhảy nhiệt tình nhất đó mà ổng biết nó có cá xê không nữa. Ông đã biết cơn hoa lấy mật, biết đợi nắng rơi ấm mỗi ngày. Em giờ không trẻ con như trước, sẽ không để lạc nhau dù một bước. Nếu quá khứ có trở lại, hứa với anh sẽ chẳng còn sự khờ dại và sẽ yêu anh em đềm vững chãi. Do thời gian sống trở lại mặt hồ yên lặng. Trong lòng lại chơi vơi, vì anh chính là cả cuộc đời. Anh chiếm hết cả cuộc đời. Nắng mắt nhớ phút đắm đuối, lỡ cho môi anh thì thầm thở nhẹ. Hắn đi thôi từ sớm, có những lúc ông mình chẳng thể phai mờ. Có bị bắt cóc luôn không á? Ra đó lỡ không có tiền về sao? Là mua xin nó luôn hả? Ta cảm ơn cậu. Làm bấm chảnh nợ cũng được ha, ổn định ha. Wa pa pa la pa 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 la pa la pa pa thương nhiều hơn. Sao mà tự nhiên mỗi lần mà tôi lên show cái mấy ông ở bệnh mấy ông nghe mùi nước mắm không? Nó bắn Bluetooth mùi nước mắm vào bên bển luôn. Lại nói em muốn buông tay, suốt 20 năm qua
chưa đi Vinpearl ở Phú Quốc, em chưa đi ra Phú Quốc nữa mà. Em mới đi Vinpearl ở Nha Trang thôi, chứ chưa đi Vinpearl ở Phú Quốc. Chào Lê Hà Khánh nha. Anh không thích nói chai nói mãi, cũng không phải quảng cáo đặc biệt, nhưng anh hôm nay em biểu số ngày đi làm chơi, không chịu đi chơi chứ. Hello. Lần lên sông với ta bầu trời nước mắt, lặng lẽ khóc ta ôm chặt nỗi cô đơn của mình, trái tim kêu gào. Sung sướng vậy. Thí dụ em khỏi xếp hàng em vô thẳng luôn được không? Em lười xếp hàng lắm. Sương đã ngủ, đồng lệ trên phiên lá rất say, mà con tim em chưa thôi nhớ anh. Xưa mùa lặng lẽ trôi qua, anh nghĩ về từng đêm bình yên đôi ta có nhau, bàn tay em khẽ đan lên mái tóc anh, mắt người chợt chứa bao yêu thương. Đọc quá anh. Thời gian trôi qua nhanh như tia nắng say, khoảng cách giữa đôi ta trong phút giây, quãng tháng tim anh từ lúc ta phải nói chia xa từ đây. Ai bịt mồm ông lại đi. Còn trong ta bao nhiêu lột áo ổng ra đi, tôi không nhìn đâu. Anh nghĩ về đêm bình yên đôi ta có nhau, bàn tay em khẽ đan lên mái tóc anh, mắt người chợt chứa buồn ngủ đâu thay à. Ây da, bao tử đâu á? Ăn kem xong bao tử đâu á?
một đống em trên tờ cũng ở trong đây. Tôi hỏi nha, ở trong đây có ông nào con trai mà đi tắm trắng không vậy? Có ông nào con trai mà mua kem về xúc cho trắng không vậy? Trời ơi, trời ơi, tôi còn không có tiền mua mấy đó. Mình có bôi kem chống nắng thôi. Sao lại có hai idol là ai? Ở đâu ra hai idol? Bị cháy nắng hả anh? Bị cháy nắng mà bị nám rồi là không còn cách nào để chữa nha. Hết. Bác sĩ bó tay. Mình hay bôi kem BS để... À, wow, hay quá. Kem đánh răng BS để trắng da hả? Wow, hay quá. Cứu tay đi. Con trai ở trên miền núi á, ở mấy chỗ mà Đà Lạt này nọ, con trai trên nó trắng lắm. Một vì sao đang bay ngang qua nói với anh rằng anh đã đi rất xa. Ngôi sao kia như đang một mình, như chính anh đang ở đây. Từng cơn mưa đang rơi rơi nhanh, nhớ đến những lần đôi ta tay nắm tay bước chung một đường có anh bên cạnh em. Thời gian trôi còn lại tôi chiếc hôn tha mơ cuốn trôi. Nụ cười em với cánh tay em đỡ vai gồng. Được gần em, được yêu em với anh là một giấc mơ. Ta hiện. Đừng xa anh, đừng quên anh em nhé. Lại gần mấy giây phút ấm áp hãy đến được ôm em chỉ một lần. Em sẽ ở đâu anh? Ở đâu? Ở Hà Nội. Thời gian trôi còn lại tôi. Ấy là ở đâu? Ở trung tâm á hả? Hay là ở đâu? À, hôm bữa em ngồi em ăn ốc với lại mấy ông trong phòng tập á, mấy ông nói là phở ở ngoài Hà Nội ngon gấp ngàn lần ở trong đây, đúng không? Em tưởng là nó sẽ giống nhau hết chứ. Tại vì đi tập hôm đó tự nhiên anh chủ phòng anh kêu là hôm nay em không cần tập, em đi ăn ốc đi. Ở trong đây người ta nói là cứ kiểu ngọt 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 bột ngọt đó, toàn mãi là ngọt từ xương. Em cũng muốn ra thử, ví dụ giờ mua vé đi ra Hà Nội ăn phở xong rồi đi về được không? Nghe nói là đồ ăn Hà Nội ngon lắm. Đà đó anh Dép dẫn em đi nha anh Dép. Vài giọt nước mắt sẽ ướt đẫm khóe mắt nhạt nhòa yêu anh yêu trọn đời. Anh có nghe chăng lời em nói bên cạnh? I love you. Ngoài Hà Nội cũng toàn ngọt gia vị nhiều thôi à? Phải biết chỗ hả? Tôi không phải. Cô phải xếp tụ. Anh đã nghe chuyện gì? Anh đã nghe chưa? Không thả thính nha anh Bụi nha.
Thì ý người ta là như vậy đó, hiểu không? Ý người ta là người ta bị nam với nam đó, hiểu không? Nhưng mà em đâu có hỏi đâu. Anh Only C hỏi mà. Bị uống lựa và bị uống lựa. Bây giờ mà đi ra Hà Nội, nhiều người nói em là phải dẫn theo một người biết nói giọng Hà Nội nữa. Mà giờ em, ví dụ mà em giả bộ, em giả bộ nói giọng Hà Nội mà bị phát hiện ra là nó tính giá gấp 3. Đúng rồi, ừ đúng rồi. Anh không hề nói những câu ngọt ngào, anh không hề biết đáng yêu chút nào. Anh không hề, không hề, không hề giống như em đã mơ. Nhưng sao lại nhớ anh đến thế này? Nhưng sao lại nhớ cả đêm lẫn ngày? Nhưng sao lại cứ nhắc anh mãi thôi? Hey boy, làm sao cho em được suy nghĩ? Hey boy, làm sao cho em ngủ ngon đi? Hey boy, giọng Huệ, em nói được giọng Huệ. Giọng Huệ là cho tôi một ly rượu uống quên sầu quên đực. Cho một ly rượu uống quên trời quên đực. Hôm bữa coi phim khách sạn huyền bí nó nói vậy đó. À rượu à, đi rượu à, ok rượu. Khi dù nắng tôi tràn hòa giấc mơ nhạt nhòa. Em coi lòng tiếng anh, em nói thiệt là coi lòng tiếng cười, cười mà cười xỉu luôn á. Em tưởng mấy đầu em tưởng coi lòng tiếng nó không mắc cười đâu. Cái coi lòng tiếng trời ơi, em cười mà 5 phút cười lần, 5 phút cười lần á. Cười xỉu luôn. Hello cute cute. You came and drink my bow like tinga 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 superhero. Ở bên anh có phim đó chưa anh Bụi? Nhưng mà anh Bụi cũng chẳng hay đi coi phim đâu nhỉ. Phim khách sạn huyền bí. Nhưng sao lại nhớ cả đêm lẫn ngày? Nhưng sao lại cứ nhắc anh mãi thôi? Chị cảm ơn em nha. Anh đi xem đi. Mà nhớ ra. Vậy luôn á hả? Ờ đúng rồi anh phim đó đó. Kì chủ nhật mua vé vô Sài Gòn đi coi với lại Đức kìa. Coi cái đó mà phải coi lòng tiếng kìa mấy ông. Thề luôn coi lòng tiếng mắc cười lắm. Coi chứ cũng có luôn á hả? Quê vậy? Bên đó chiếu sớm hơn bên đây vậy? Web gì vậy anh? Anh có thể tiết lộ cho mọi người biết được không? Gì thiệt hả? Thiệt có hả? 16 cộng thiệt có hả? Không đúng rồi mấy ông, bình thường mấy ông đi coi phim, mấy ông đi coi phim nó cũng sẽ có những cái phim mà 16 cộng trở lên mà. 16 cộng trở lên mới được coi phim đó, không nhớ hả? Thế này nó cũng vậy thôi.
Hôm bữa phim gì? À phim mới đây coi nè, 16 cộng nè. Phim gì mới đây coi nè? À, cái gì đó? Mission gì đó quên rồi. Một người nào khác cho anh thêm đậm dấu. Ok, hết bài này hết, phải giấu cuộc tình nha. Ngày dài trôi, điều gì đến cũng sẽ đến thôi. Em vừa lặng lẽ thân mình, hay đam mê tình yêu chân chính. Đôi tay buông lại theo nơi xa xôi, em thương anh thật rồi. Đôi ba lời hát viết ra, theo anh dần vào quên lãng. Nơi đâu cho em từng đòi mình như xưa và nỗi đắng cay rằng mình đang theo bao ngày qua. Nhưng vẫn vương về ngày xưa khi ta bắt đầu. Anh hay đang xỉn không? Kêu bạn non của một người đang mất đi yêu thương. Gì non chả thích đó mọi người. Mọi người nghe anh Thanh nói chưa? Chuối. Bạn thích chuối non. Chuối non non. Chuối non ngon mà. Bumera là gì? Bumera là gì? Nhưng mà anh không thương em đúng không? À thì ra nó, thì ra nó tạo ra cái ác đó. À thôi tôi hiểu rồi, tôi hiểu trong đầu nó như thế nào rồi. Xa dấu cuộc tình. Một người xa đi vội vã, mang theo những dấu yêu xa rời. Một người về trong sầu bơ vơ, mang thương nhớ, mang trái tim vỡ tan bao mộng mơ. Để rồi chia ly từ yêu đương hóa kiếp đau thương người ơi. Để rồi bao đêm ngồi trong cô đơn, hoài chờ mong mơ bóng mảnh dấu yêu quay về đây. Cuộc tình xưa phai dấu từ một buổi chiều thân buồn mấy sáng theo nhau về. Sầu thương dâng kín lấp lối dĩ vãng một mình lễ trên lạc loài lang thang đường về mồ khơi. Còn gì đâu anh hỡi, từng kỷ niệm nhạt nhòa theo tháng năm mong chờ. Về đâu đêm tối với bóng dáng ấy tan heo lần mới. Giấc mơ đây đã phai tàn, một người ra đi vội vàng, còn tim lại nhắn tin cho anh là khen em đẹp vậy. Cái gì không ở chung nhà mà thương ti lâu rồi. Thương không ở chung nhà thì nhà người ta nhé. Để rồi chia ly từ quen quen. Yêu đương hóa kiếp đau thương người ơi. Để
rồi bao đêm ngồi trong cô đơn, hoài chờ mong mơ bóng anh dấu yêu quay về đây. Hình như cũng là idol luôn đúng không anh? Cuộc tình xưa phai dấu từ một buổi chiều thật buồn, mấy sáng theo nhau về sầu thương dâng kín lấp nỗi dĩ vãng tương lai mịt mù. Bóng anh đã quá xa vời, một mình lệ chân lạc loài lang thang đường về ngủ khơi. Còn gì đâu anh hỡi, từng kỷ niệm nhạt nhòa theo tháng năm mong chờ. Về đâu đêm tối với bóng dáng ấy tan theo làn mây. Giấc mơ này đã phai tàn, cuộc tình ra đi vội vàng, còn tim này đầy vỡ tan. Giấc mơ này đã phai tàn, cuộc tình ra đi vội vàng. Thôi vội, đừng để ý làm gì. Nhiều khi sự thật nó làm đau lòng, nhưng mà mọi chuyện rồi sẽ qua thôi anh. Nhói. Thôi biết cô gái để làm cái gì anh ơi. Lựa lựa đó mệt lắm. Yên tâm không phải mọi chỗ. Tình đầu gặp gỡ rồi chọn đời còn nhớ tình thân.
Lúc đắm đuối anh cho rằng tình ta như ánh trăng rằm. Chưa đâu biết dòng đời lắm như con sống phũ phàng. Cho lứa đôi chia phôi đợi chờ cho nhau mãi thương nhớ. Cho đến nay em thuyền đã sang bờ. Được chưa? Mình tốn thích đeo. Đeo là dễ thương hơn. Chưa người tình lỡ là tình đầu tình rực rỡ. Tình trong dĩ vãng nhạt nhòa. Vào mùa trăng đó nàng tròn đôi mươi đẹp như giấc mơ. Tình đầu gặp gỡ rồi trọn đời còn nhớ. Tình tha thiết ấm say. Nhắm mắt em nghe anh ru mềm, ru áo phong sương anh vui tình duyên. Lúc đắm đuối anh cho rằng tình ta như ánh trăng dần. Chưa đâu biết dòng đời lắm nhiều con sông phù phàng. Cho lứa đôi chia phôi đợi chờ cho nhau mãi thương nhớ. Cho đến nay em thuyền đã sang bờ. Còn kịp một bài nữa nè. Mọi người muốn nghe bài gì không? Xin đừng lặng im hả? Bài quẩy anh. Xin đừng lặng im. Bài xin đừng lặng im nó không có remix đấy. Tất cả nỗi
mai là mấy giờ vậy ta? Hình như là 17 giờ, 16 giờ với 10, 19 giờ hả? 27 hoài, ông là ai mà sao không biết 27 hoài vậy? 17 giờ 88 với lại 19 giờ nha. Cảm ơn trọng nhân nha. Ti đợi đồ lên rồi ti up nha. Bye bye mọi người trước. Chúc mọi người có một buổi tối vui vẻ, online vui vẻ, cuối tuần vui vẻ luôn. Ứ ứ là đừng không nói được. Anh Minh đúng không? Vô thường hả? Anh Minh đúng không? Nhưng mà tôi thích chút vậy được không? Làm gì tôi được? Lâu con tim em yếu mềm, đắm say từ phút đó, từng giây trôi yêu thêm. Bao ngày qua bình minh đánh thức xua tan bộn bề nơi em. Bao ngày qua niềm thương nỗi nhớ bay theo bầu trời trong xanh. Xiết đôi hàng mi mong manh em thẫn thờ, muốn hôn nhẹ mái tóc bờ môi anh em mơ. Cầm tay em giữa vai em kề bên em, nơi này có em gió mà có tình ca nhạc anh sao vượt qua nhẹ ôm lấy em. Chị ạ, chị mắm on show hơi trễ, cỡ 5 phút sau chị mắm sẽ on. Đăng gì cũng like mà tưởng là anh Minh đúng không? Dạo này anh im hơi lặng tiếng quá trời. Ủa? Vậy là em... Ủa? À giờ show đặc biệt hả? Hết hồn. Dành tặng riêng nghe. Nay sao bộ lễ rồ hả? Vui vậy? Em không biết hát bộ lễ rồ. Hát một bài bộ lễ rồ cho mọi người nghe nha. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Nghe xong ngủ lên đi. Out in my mind, wrote it down and read it out, hoping it would save me. Đây là bộ lễ rồ. Bộ lễ rồ muốn nghe bài gì? Cái gì lá mây bay á, quên rồi. Vùng lá mây bay. Ta như mẹ lá mây bay là gì mà nói. Thôi nha, Đức không có suối bậy nha. Phẫn nộ thôi là niệm hai chúng mình ngày đó quen nhau vương chú tình trên tóc mây đôi mắt thơ ngây hoa nắng ươm đầy đẹp tựa như lá me bay nên tình anh chót vây ngày đó yêu nhau chúng ta thường qua lối trên má em hồng đẹp tựa như lá me rơi cùng trời xanh ước mơ ta xa nhau lúc hè về vương xa phượng buồn nẻo đường thành đô khói ngập trời vùng luyến thương ơi mùa thu dâng
cây tràm, vùng lá me bay năm tháng dài thương nhớ ai. Em cố quên đi thương nhớ làm gì, tình mình như lá me rơi trên dòng suối biển khơi. Cảm ơn mọi người nha. Một năm nữa em ra trường á anh Minh. Ok, bye bye mọi người nha.